Eo, kênh YouTube này của mình sắp tròn 3 tháng rồi đấy. Hôm nay mình quyết định chơi lớn kỷ niệm video thứ 50. Nên mình nhờ bạn này tên là gì nhỉ? Quên rồi. Đại khái mình thấy cầm điện thoại vừa đi vừa quay hơi nhọc, còn đặt máy cố định ngoài đường thì hơi ghê, nên nhờ hai bạn Linh và Sơn đây đến quay giúp. Trang thiết bị như này như... Mình quyết định nhờ hai bạn ấy chủ yếu là vì cái micro này này. Vừa đi vừa nói chuyện mà có mic gắn cổ áo thì nó mới pro. Gắn mic trên áo nhân thể nhặt được sợi lông mèo. Ok. Lông của Vicky. Thật à? Thật. Nhưng mà nếu mà chỉ có vừa đi vừa nói chuyện thì mình không tự tin lắm, nên mình chơi thêm trò nhặt rác. Trong công viên này, trong công viên này hy vọng là không đến mức đầy cái túi này chứ hả? Cái này chắc độ 10 cân. Đi cùng mình hôm nay là bạn Ashley Ngọc Lê, cô giáo tiếng Anh, kiêm người bán sách second hand tiếng Anh. Các bạn nào có nhu cầu thì qua kênh của bạn ý nhá, để sẽ đưa link sau. Địa điểm mình chọn để đi bộ là công viên Thống Nhất gần cả nhà mình và nhà Ngọc. Công viên này xây dựng thời hai miền còn chia cắt tầm đầu những năm 1960 nên mới tên là Thống Nhất. Bà ngoại mình kể là hồi đang bầu mẹ mình thì bà được giao thi công ghế đá cho công viên này đấy. Ngày mình còn bé tầm 1980 mấy thì nó tên là công viên Lenin. Khi đó Việt Nam răm rắp đi theo Liên Xô, giờ đỡ nhiều rồi nên công viên lại đổi về tên cũ. À quên, phải bấm đồng hồ khôn xem cuộc đi bộ nhặt rác này được mấy cây số và hết bao lâu nữa. Sao? Nhưng mà vừa đi vừa nhặt vừa nói chuyện về YouTube đi, tại vì em làm lâu rồi mà nó không lên à? Nó không lên, nó chưa có nhiều cái... TikTok thì lên vèo vèo à? Đấy là tiết mục vừa đi vừa nhặt rác vừa nói chuyện của bọn mình, có thêm màn chia sẻ kinh nghiệm về việc tạo dựng kênh YouTube. Hồi xưa chị có tài khoản YouTube rồi, nhưng mà hồi đấy là đăng những cái mà người ta phỏng vấn chị ở trên đài truyền hình, họ cho cái clip thì mình cho lên để độc giả xem thôi, chứ cũng không chủ định làm kênh. Đây, kênh của mình từ năm 2006 đây. Nói rằng làm YouTuber từ khi con bé Linh quay phim kia còn chưa nói sõi cũng không qua đâu, vì Linh sinh năm 2004 mà. Nhưng thời đấy iPhone còn chưa xuất hiện, điện thoại của mọi người đa số vẫn là Nokia cục gạch, quay dựng chưa thuận tiện như bây giờ. Mình dùng blog rồi sau đó là Facebook, thấy cập nhật bằng chữ và ảnh hợp với mình hơn nên cũng không chăm chút gì cho kênh này nữa. Giờ thì để nó lại như là bảo tàng chứng tích thời trẻ trâu thôi. Mang tiếng chủ kênh YouTube từ đời ơ kìa mà mình chả biết gì mấy đâu. Lập kênh tinh tinh tịch tịch này sắp được 3 tháng rồi mà vẫn phải vừa làm vừa mò rồi rút ra kinh nghiệm. Chẳng hạn như mấy kinh nghiệm sau. Một là thấy video đầu tiên đông lượt xem thì đừng mừng vội. YouTube yêu ái kênh mới và cũng muốn thu được dữ liệu để xác định xem kênh mới thuộc loại gì, hợp với đối tượng khán giả nào, nên vài video đầu tiên bất kể là dạng dài hay ngắn đều sẽ được đẩy cho nhiều người xem. Để thuật toán xác định trong đám đông thì những ai ở độ tuổi nào ở đâu sẽ chú ý cái video này mà. Cho đến thời điểm này, video nhiều lượt xem nhất của mình 1900 mấy mấy rồi ấy, vẫn là video đầu tiên mình đăng. Đó là cái clip chưa đến 30 giây quay cảnh mình bước đi trên đường phố Hồng Kông. Mẹ Julia Trần bạn mình quay lén mình từ phía sau rồi gửi file cho mình qua Messenger của Facebook, nên video còn chả đạt tiêu chuẩn HD. Mình sửa tốc độ nhanh chậm của bước chân theo đoạn dạo đầu của bài Tiếu Khán Phong Vân của Trịnh Thiếu Thu. Video đấy quay cuối tháng 6, mình sửa chắc tầm đầu tháng 7. Đến cuối tháng 8 lập kênh thì mình quẳng bừa nó lên YouTube. Như đã chia sẻ ở video thứ 20, mình chỉ định lập kênh này để cất các video mình quay khi đi du lịch nước ngoài, nên cũng không nghĩ ngợi gì nhiều. Mình còn chả thèm đặt tên gì riêng cho cái video đấy, ghi mỗi chữ Hồng Kông tháng 6 năm 2025. Ôi trời ơi, thế mà YouTube cho nó lên view vèo vèo. Lên 1.500, 1.600 gì đó rất nhanh. Mình nhìn cũng phát ngại vì chả hiểu sao một video như thế lại rõ đông khách, mà toàn khách lớn tuổi từ Hồng Kông, Đài Loan, Malaysia thôi nhá. Thậm chí đến bây giờ clip đó vẫn túc tắc có thêm người xem, thì mới lên đến 1940 mấy đấy. Bài học rút ra ở đây là nên chăm chút cho video đầu tiên cả về nội dung video lẫn các thứ râu ria như tiêu đề, mô tả, phụ đề để tận dụng sự ưu ái kênh mới của YouTube. Nếu video đầu tiên của kênh mà có chủ đề đúng lĩnh vực thế mạnh của kênh, quay dựng đẹp, tiết tấu nhanh gọn, có lời dẫn, có tiêu đề mô tả, tag, hashtag đầy đủ thì sẽ hấp dẫn kiểu đúng đối tượng khán giả ấy. Giờ cho mình xuyên không về 3 tháng trước, chắc ít nhất mình cũng bắt mẹ Julia Trần gửi cho mình cái file HD đàng hoàng để video đầu tiên trông nét hơn tí. À mà cái chuyện HD này mình cũng có bài học đấy. Nhưng trước khi sang vụ HD, mời các bạn thay đổi không khí, nghe những gì mic thật sự thu được nhé. Sáng quét một lần, chiều quét một lần. Cái quan trọng nhất là dân không bày ra ấy thì nó đỡ. Khẩu trang này, đứa nào uống vứt ra. Quay trở lại chuyện YouTube, kinh nghiệm thứ hai cũng là bài học liên quan đến HD là đừng ham dùng chức năng chỉnh sửa video ngắn có sẵn của app YouTube.
Vì mình quay dựng bằng điện thoại nên đăng nhiều video ngắn hơn là video dài. Mình quay bằng máy ảnh và iPhone 15 hoặc có dùng clip cũ thì cũng quay bằng iPhone X, dựng bằng Viva Video bản mất phí. Đúng lại là file video mình xuất ra luôn có độ phân giải ít nhất cũng là HD 1080. Thế nhưng khi đăng lên YouTube, mình thấy có video thì có ký hiệu HD, có video lại dừng ở SD. Rất là khó hiểu nhé. Mình còn hỏi con ChatGPT về chuyện này mà đại khái nó trả lời đúng kiểu lý thuyết suông và hòa cả làng, đọc thì tức thêm. Mãi đến gần đây mình mới phát hiện ra là nếu đăng video ngắn bằng app YouTube và dùng tính năng biên tập của app, như mình hay dùng nhất là tính năng thêm chữ vì phông chữ của YouTube rất đẹp. Đấy, nhưng hóa ra là hễ dùng app YouTube thêm thắt gì vào video thì khi đăng lên nó sẽ chỉ ra được định dạng SD thôi, không được HD. Rồi hơi không? Thế là thôi, từ lúc phát hiện ra sự thật đó là mình bye bye phông chữ đẹp của YouTube. Xuất file từ Viva Video xong thì dùng app chuyên cho chủ kênh là YouTube Studio đăng lên luôn, chả tay máy thêm gì nữa. Kinh nghiệm thứ ba là thuật toán YouTube dễ lường nhưng lắm lúc cũng rất khó đỡ. Từ ngày xưa mình đã nghe rất nhiều người nói thuật toán YouTube thích sự đều đặn và nhất quán. Nó cũng bị OCD như mình hay sao? Kiểu như kênh nào cứ đăng đều đặn cùng một ngách chủ đề, cùng một phong cách quay, rồi để hình thu nhỏ, rồi nhạc nền cùng một style thì thuật toán YouTube sẽ nhận định và xếp thể loại chuẩn hơn, qua đó tìm ra đúng nhóm khán giả phù hợp với kênh. Mà khi đã tìm đúng khán giả mục tiêu thì vấn đề giờ xem, lượt xem sẽ không còn là vấn đề nữa. Kênh sẽ ổn định và về lâu dài sẽ có cơ hội vọt lên. Đại khái mình cũng nắm được điều này nên cũng cố gắng, mà hình như không đáng kể. Mình cũng đăng đều đấy, tuần nào cũng lên 2-3 clip đấy. Rồi cũng trình bày hình thu nhỏ theo hướng nhất quán đấy. Mỗi tội chủ đề và hình ảnh của kênh mình thì thật là tạp nham. Vừa đăng xong video ngắn về tòa nhà ở Hồng Kông với lời dẫn liến thoáng, đã đăng tiếp video dài quay cảnh vẽ tranh nói nhát gừng hoặc chẳng nói năng gì. Thuật toán của YouTube chắc cũng bất lực với mình lắm, nhưng biết làm sao được. Mới đầu mình đúng là tay ngang có gì đăng nấy mà. Cũng vì cái sự có gì đăng nấy này nên kênh của mình có những clip 1000 view hơn 20 like, nhưng cũng có những clip vài chục view với 2-3 like tình thương của bạn bè. Chính video này cũng là một ví dụ điển hình của chuyện chủ đề như lẩu thập cẩm này. Đang nhặt rác chia sẻ kinh nghiệm thì chuyển sang vụ hỏi xem chim. Có mấy con chim sẻ nhưng mà nó không phải là nhiều chim đến đậu hay là gì đâu, không có đâu. Cuối giờ chiều rồi nên mình lôi máy ảnh lắp ống tele ra để xem có chụp được con chim nào không mà Ngọc bảo như trên. Cuối cùng cả buổi gặp đúng con vẹt cảnh người ta đưa đi dạo công viên như thế này. Vì đang lung tung cả về chủ đề lẫn địa điểm, thỉnh thoảng lại có đợt nhiễu do người follow bên Facebook đổ sang, rồi lâu lâu lại có clip lỗi mất chữ hay là lỗi hiện sai hình thu nhỏ gì đó, nên số liệu kênh mình nhìn rất phập phù. Chất lượng hình ảnh quay chụp, phong cách đọc lời dẫn và viết miêu tả thì vẫn thế, mà lúc thì có vài video ngắn lên hơn 1000 view sau 24 tiếng, khi lại gặp video ngắn đăng hơn 1 tháng mới lên 50-100 view. Nhưng chính cái sự loạn xới này lại khiến mình học được nhiều hơn về YouTube và thuật toán của nó đấy. Đi được già nửa vòng hồ 7 mẫu trong công viên, tính ra là khoảng 40 phút cả thời gian ngồi nghỉ buôn chuyện, thì bạn Ngọc phải về. Mình tiếp tục sang hồ 3 mẫu bên cạnh. Bên hồ 3 mẫu này không được quản lý và bảo vệ như công viên nên nhiều rác lắm. Nhưng mình hết túi rồi, đi một vòng làm chuột bạch cho hai bạn Linh và Sơn thử nghiệm các kiểu quay thôi. Tiếp chuyện thuật toán YouTube nhé. Cứ đăng video lên và theo dõi thấy hiện tượng gì khó hiểu là mình lôi hai con ChatGPT và Gemini ra hỏi. Nhờ thế mà mình biết được mấy điều sau. Một là thuật toán YouTube thường thử thách video theo đợt. Đợt đầu mà không mấy ai xem thì nó sẽ xếp xó video đến đợt tiếp. Đợt tiếp vẫn không ai xem mấy thì nó sẽ xếp xó đến đợt tiếp nữa. Sau khoảng 3 đợt mà không tìm ra ai thích video đó thì nó kệ cho video tự hút khách bằng từ khóa tìm kiếm trong tên hay là trong phần miêu tả. Theo là thuật toán YouTube tuy là máy móc nhưng lại rất kỳ thị máy móc. Nó lọc tương tác tự động rất là rõ. Ví dụ view từ tài khoản ảo hay là các lượt like, dislike hàng loạt sẽ bị trừ khỏi số liệu tổng kết. Nói chung nó sẽ dựa trên nhiều tiêu chí để xác định thế nào là tương tác từ người dùng thật, thế nào là cày số liệu. Để bảo vệ những đối tác đặt quảng cáo và để khuyến khích những chủ kênh ngay thẳng ấy mà. Tất nhiên là chặt chẽ gì thì cũng lách được thôi, nhưng sau 3 tháng mình ít thấy các cái trò tương tác rác kiểu như bên Facebook. Cuối cùng, chính vì coi trọng tương tác thật nên thuật toán YouTube đánh giá cao bình luận. Video nào được bình luận mà là kiểu bình luận có não một tí chứ không phải là mấy câu cụt cụt kiểu đỉnh quá hay quá đâu nhá. Đấy, những video nào mà được bình luận này rồi chủ kênh trả lời cái bình luận đấy trong cái thời gian hợp lý và người bình luận lại trả lời tiếp vào sau đấy thì những video như thế sẽ được đánh giá là chất lượng tốt và sẽ được đề xuất cho nhiều người hơn. Đấy là về sự dễ lường của thuật toán. Cứ đáp ứng nhiều tiêu chí chất lượng và làm bền bỉ thì nó sẽ hiểu về kênh và đẩy video lên. Nhưng vì là cái máy nên nó cũng dễ bị nhiễu số liệu. Mình theo dõi thấy lắm lúc nó cũng có những pha xử lý rất là ối giời ơi. Ví dụ như video dài này của mình về đảo mèo ở Nhật.
Mình đăng với các thông tin miêu tả, tag, hashtag rất bình thường, lành mạnh, đúng trọng tâm. Thế mà chẳng hiểu nó đọc với xử lý dữ liệu kiểu gì mà có một đợt cả tuần liền. Hễ mở thống kê người xem đến từ nguồn nào thì mình toàn thấy video đảo mèo của mình được YouTube cho quảng bá ở các chỗ 18+ thế này. Các bạn thấy khó đỡ chưa? Thế là mình đã đi một vòng quanh công viên Thống Nhất rồi đấy. Chưa đến 5 cây mà hết đúng 100 phút. Rác nhặt thì được lưng 2 túi. Video thứ 50 này cũng dài phết rồi. Lúc nãy bạn Ngọc có hỏi mình là trong 49 video đã đăng mình thích video nào nhất. Các bạn đoán xem mình trả lời bạn ý thế nào. Đoán chúng có quà nhé. À mà chắc chả ai xem đến tận đây đâu. Bye.